Hello, xin chào các bạn team Quách Ánh, chúng mình đã quay trở lại rồi đây. Ngày hôm nay hãy cùng chúng mình đến với chủ đề make up cô dâu mùa thu trong mùa cưới này nhé. Và bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên, để cấp ẩm cho làn da, chúng mình sẽ sử dụng xịt khoáng chuyên dụng của MAC. Sau đó mình sử dụng kem lót vitamin của Bobbi Brown với sự kết hợp công dụng 2 trong 1, vừa dưỡng ẩm vừa làm lớp lót, giúp lớp nền lâu trôi và không hề bị mốc nhé. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu cam trong bảng chiết sắc của Morphe để tán nhẹ vào vùng quầng thâm của mắt. Vì da của mẫu là da hỗn hợp nên mình lựa chọn kem nền của Bobbi Brown. Sản phẩm này với công thức oil free có độ che phủ tốt. Và như các bạn thấy thì khi mình sử dụng một cây cọ chặt để tán thì lớp nền vẫn mỏng nhẹ tự nhiên. Che khuyết điểm là một điều không thể thiếu khi make up. Và sản phẩm The Same quen thuộc này tuy là dòng drugstore nhưng độ che phủ cao và mướt. Mình sẽ chỉ sử dụng một lượng nhỏ che vùng mắt thôi, vì các khuyết điểm khác trên gương mặt kem nền đã hoàn thành nhiệm vụ đó rồi. Với làn da của mẫu, mình sẽ sử dụng một lớp phấn bột không màu, vì ưu điểm của phấn bột là rất mịn, mỏng và kiềm dầu tốt hơn so với phấn nén. Và muốn có một gương mặt thon gọn thì việc tạo khối là điều không thể thiếu phải không? Mình sử dụng phấn tạo khối của MAC tan nhẹ vào phần xương hàm và gò má nha. Và đừng quên tạo khối ở phần cánh mũi, tạo cảm giác cho mũi cao lên và nhỏ đi nha. Sau đó sử dụng tiếp highlight sáng dạng lì, tan ở vùng chữ T và vùng chữ V trên khuôn mặt, giúp khuôn mặt của mình được bừng sáng hơn. Sử dụng một chút highlight sáng dạng nhũ để tạo điểm nhấn cho khuôn mặt nhé. Vì lông mày của bạn mẫu đã có khuôn sẵn nên mình sử dụng chì xé để gảy sợi vào những phần còn thiếu và kéo thêm một chút đuôi cho hoàn hảo. Sử dụng mascara chuốt mày để làm đổi màu lông mày của mẫu nha. Sau đó mình sử dụng một chút phấn bột phủ một lớp dưới mắt để tránh phấn mắt bị rơi xuống làm hỏng lớp nền. Bôi một lớp base mắt để giúp màu mắt bám được lâu hơn. Đầu tiên lấy màu hồng nút tan toàn bộ bầu mắt. Sau đó lấy màu hồng nhất nhấn 1/3 đôi mắt và tan nhẹ lên phần hốc mắt. Rồi tiếp theo màu hồng đậm hơn tan vào đúng vị trí đó. Tiếp tục lấy chút nhũ mắt tan vào 1/2 từ đầu mắt về đuôi. Sau đó dùng tiếp một màu hồng có nhũ nhẹ tan vào ranh giới giữa hai màu. Và mình cũng áp dụng những màu mắt trên để đánh phía dưới nữa nhé. Để đôi mắt được sâu và thu hút hơn, mình tiếp tục sử dụng hai màu nâu và tím kết hợp với nhau để nhấn vào phần đuôi mắt. Tiếp theo đó chính là một đường liner kẻ bên trong chân mi. Kẻ thêm liner bên ngoài kéo dài về đuôi. Dùng phấn màu nâu, xanh than và hồng đậm tan nhẹ đường liner ra cho tự nhiên. Và sau công đoạn này chúng ta có thể tan lên lớp phấn bột mà trước đó mình đã tán dưới mắt. Tiếp
tiếp tục kẹp mi, chuốt mi và gắn thêm một chút mi giả để đôi mắt được trở nên lung linh hơn. Với layer makeup này, mình sẽ sử dụng 3 màu má hồng nhạt, tím nhạt và cam mix lại với nhau, tăn xéo từ thái dương vào phía trong gương mặt. Ngày hôm nay mình sẽ lựa chọn cho bạn mẫu một màu cam hồng đất tan tràn viền môi và thêm một màu hồng đậm hơn tan vào lòng môi, rồi dạm chút son bóng lên và kết thúc bằng một màu đỏ nâu phía trong lòng môi. Chỉnh chu tóc tai một chút là chúng mình đã hoàn thành xong makeup look dành cho cô dâu mùa thu thật ngọt ngào và quyến rũ phải không? Nếu như các bạn thấy clip này hay và ý nghĩa thì đừng quên bấm nút like, subscribe và biểu tượng quả chuông nữa nhé! Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye!